Hello, Dương Liệu xin chào bạn. Chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa sao nhí hay còn gọi là hoa poppy. Hoa này có hai tên gọi các bạn nha. Và cái mẫu hoa này rất là cưng. Thì màu chủ đạo của nó là màu trắng nhụy màu vàng. Để chuẩn bị móc cái mẫu hoa poppy này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những dụng cụ và nguyên liệu như sau. Về len, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là 3 tông màu nha. Đây, màu trắng tinh để chúng ta móc hoa, màu lá và cái màu vàng cam hoặc là vàng tươi chói để chúng ta làm cái phần nhụy cho nó nổi bật phần hoa lên nha. Thì mình hướng dẫn cho các bạn đó là len miêu cô tông mát đen loại 50g. Cỡ sợi này là cỡ sợi 20, cho nên các bạn sẽ chuẩn bị cho mình kim móc tương ứng, đó là kim 2.5mm nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình cái kẽm nẹp lá và kẽm nẹp cành này để chúng ta tạo hình bông hoa nha. Rồi thì toàn bộ những dụng cụ này Liễu đều có bán ở shop, Liễu để cái link ở dưới bài mô tả, các bạn kích vào link của Shopee hoặc Lazada để chọn mua những dụng cụ mình vừa hướng dẫn cũng như là màu len để chúng ta học móc cái mẫu hoa sao nhí hoặc còn gọi là hoa poppy cưng cưng này nha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với Liễu thôi nào. Đầu tiên các bạn sẽ lấy cho mình cái sợi len màu trắng để chúng ta móc phần bông hoa trước nha. Tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Rồi ngoắt sợi len qua cái vòng tròn này và các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, móc vào trong vòng tròn này cho mình là 5 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Xong 5 mũi đơn rồi, các bạn sẽ siết cái sợi len ngắn này, các bạn siết lại, nhưng mà siết đừng có chặt lắm nha các bạn, siết vừa vừa, nó còn cái lỗ hở nhỏ nhỏ này thôi, để lát nữa mình sẽ đút cái nhụy vào trong cái phần vòng tròn ma thuật này. Đấy, các bạn sẽ cua len lại, móc cho mình một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn này. Đó, trong mũi đơn đầu tiên nha các bạn nha. Chúng ta đâm kim vào đây, lấy sợi len kéo dời qua luôn. Đó, dời qua luôn. Rồi nếu các bạn mà thấy cái lỗ nó bị chặt quá thì các bạn sẽ nới nó ra nha. Đó, lát nữa cái lỗ này mình sẽ cho phần nhụy. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ chia phần cánh hoa nè. Các bạn sẽ lên cho mình 1 xích, 2 xích, 3 móc xích, 4 móc xích, 5 móc xích, 6 mũi móc xích. Rồi các bạn muốn cánh to thì các bạn móc 6 mũi móc xích nha, còn cánh nhỏ thì các bạn sẽ móc 5 mũi móc xích. Rồi mình hướng dẫn cho các bạn là cánh to. Rồi xong 6 mũi móc xích rồi, các bạn sẽ bỏ mũi xích thứ 6, cua lại móc vào cái mũi xích thứ 5 này. Đó cũng là chân thứ 5, móc vào cho mình một mũi đơn nha. Rồi tiếp tục đến chân thứ 2, các bạn cũng móc tiếp cho mình một mũi đơn. Các bạn sẽ đi từ chân thứ 5 về đến chân thứ nhất, là mỗi chân móc một mũi đơn cho mình nha. Đó, móc đều như vậy cho mình là mỗi chân móc một mũi đơn cho đến chân thứ nhất luôn. Rồi mình đã cua lại, móc đều rồi. Bắt đầu chúng ta sẽ móc qua cánh hoa thứ 2. Thì cánh hoa thứ nhất là ngay cái chân móc này. Đó, các bạn sẽ không đâm kim vào trong móc này, mà các bạn sẽ đâm kim vào trong móc thứ 2 nha. Móc qua cho mình một mũi dời luôn. Đây, kéo lên qua, móc một mũi dời là mình đã xong một cái cánh hoa đầu tiên rồi. Bắt đầu chúng ta móc tới cái cánh thứ 2 thì các bạn cũng lên cho mình 6 mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 6 mũi móc xích. Rồi các bạn cũng bỏ cái mũi móc xích thứ 6, bắt đầu móc vào mũi xích thứ 5 này, một mũi đơn, một đơn, 2 đơn, 3 4 5. Rồi xong 5 mũi đơn rồi thì cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó là cái chân này, các bạn sẽ không móc vào chân này nha, chúng ta sẽ cách ra và móc tới cái chân thứ 2 này, đâm kim vào chân thứ 2, kéo lên qua, móc cho mình một mũi dời là mình đã xong cánh hoa thứ 2 nha. Bắt đầu chúng ta móc tiếp tới cánh hoa thứ 3, các bạn cùng lên cho mình
6 mũi móc xích, 4 5 6. Tới đây rồi thì mình hướng dẫn các bạn nhanh nha. Đó, cái cánh thứ ba này nó cũng tương tự như cánh thứ nhất và cánh thứ hai. Các bạn cũng thực hiện lên 6 mũi móc xích rồi quay lại móc 5 mũi đơn. Ở mỗi chân móc các bạn sẽ móc 1 mũi đơn đều như vậy. Và đến chân cuối cùng chúng ta sẽ không móc 1 mũi đơn hoặc mũi dời vào chân cuối cùng của cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó. Cái chân này các bạn sẽ chừa ra nha. Các bạn sẽ móc vào chân kế tiếp nó 1 mũi dời. Rồi, mình đã xong cánh hoa thứ ba đó, thì các bạn sẽ móc tương tự cho mình 2 cánh hoa còn lại nữa. Tổng là bông hoa của chúng ta có 5 cánh nha. Rồi mình đã móc xong đến cánh hoa thứ 5. Chúng ta sẽ bỏ cái chân móc ngay tại mũi móc xích đó, chúng ta cũng đâm vào chân thứ hai, tức là nó sẽ tiếp xúc với chân đầu tiên này luôn. Móc qua cho mình 1 mũi dời. Đó là mình đã xong 5 cánh hoa nha. Rồi các bạn sẽ cắt len cho mình nè. Xong rồi, chúng ta sẽ siết cái sợi len này ra và chúng ta đẩy cái sợi len mình vừa cắt đó. Đây, ngay tại cái chân móc mà mình vừa cắt sợi len đó, các bạn sẽ đẩy nó xuống phía dưới nha. Đó, tại chân móc đó, ngoắt sợi len này, đẩy nó xuống phía dưới cho mình ha. Rồi, đẩy sát nó xuống phía dưới này. Rồi, là chúng ta đã móc xong một cái bông hoa sao nhí. Đó, nếu các bạn mà muốn móc cái cánh hoa nhỏ thì các bạn sẽ lên cho mình là 5 mũi móc xích thôi. Và chúng ta sẽ cua lại là 4 chân móc, mỗi chân móc 1 mũi đơn nha. Đó, thì chúng ta sẽ xê dịch chừng 1 đến 2 mũi xích cho các bạn. Đó, thì đây là mình móc hướng dẫn các bạn cánh hoa trung bình. Các bạn móc cánh hoa nhỏ thì các bạn sẽ bỏ lại bớt 1 xích nha. Rồi, 2 sợi len này các bạn đừng có cắt cho mình mà các bạn sẽ chừa lại. Các bạn cắt cho mình một đoạn ngắn ngắn thôi. Đây, chừa lại cho mình một đoạn có chiều dài khoảng tầm là 3 cm nha. Để cái chiều dài này lát nữa mình sẽ quấn vào trong cái phần cành hoa đó. Nên các bạn đừng có cắt ngắn mà chừa lại cho mình 2 sợi như vậy nha. Bắt đầu đến cái đoạn mà chúng ta làm nhụy thì cây kẽm mà mình mua về nguyên thủy là nó có chiều dài như vậy. Thì các bạn sẽ cắt làm đôi ra cho mình trước nha. Rồi, gập làm đôi, các bạn cắt đôi ra cho mình. Cắt đôi ra thì cái chiều dài của cái phần mà mình vừa cắt đôi này đó, 1 cộng mình vừa cắt đôi này, các bạn sẽ dùng làm lá. Đây, thì chiều dài này các bạn sẽ làm lá cho mình nha. Còn 1 cộng này thì các bạn cũng gấp đôi lại cho mình nè. Gấp đôi lại và các bạn sẽ cắt đôi ra cho mình một lần nữa. Là cọng kẽm mình cắt làm tư đó các bạn ha. Rồi, khi cắt làm tư như vậy thì chúng ta sẽ bắt đầu làm cái phần nhụy hoa nha. Cắt cho mình một đoạn sợi len màu vàng có chiều dài cỡ tầm là 15 cm. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ tạo nhụy cho cái phần bông hoa nè. Đây, các bạn đưa cái sợi len màu vàng này vô chính giữa cọng kẽm nha. Chính giữa cọng kẽm. Một tay chúng ta giữ cái sợi len màu vàng này và một tay chúng ta sẽ cầm sợi len vàng. Chúng ta sẽ tạo nhụy ha. Đây, các bạn sẽ cầm cái sợi len vàng này. Các bạn sẽ quấn vòng quanh cái kẽm cho mình khoảng tầm 15 lần. Đó, các bạn sẽ quấn đều như vậy, tản đều á, để cho cái sợi len của mình nó đừng có đùng lại nha. Rồi, xong rồi. Các bạn sẽ giữ 2 đầu như vậy. Rồi, bắt đầu chúng ta sẽ bẻ cọng kẽm này, xoay cọng kẽm lại cho nó tròn là như vậy ha. Đây, tạo được một cái vòng tròn này rồi thì các bạn sẽ dùng tay giữ cái vòng tròn này. Một tay giữ vòng tròn và cái tay ở dưới này chúng ta sẽ cầm 2 cây kẽm này, mình sẽ xoắn lại ha. Đó, xoắn lại như vậy. Rồi, còn cái đoạn len thừa màu vàng này mình sẽ cắt đi. Khi mình xoắn á, thì cái sợi len vàng này nó đã dính vào trong cây kẽm rồi cho nên nó không có bị tuột nữa. Thì các bạn sẽ cắt bỏ cái sợi len vàng này đi cho mình nha. Đó, là chúng ta đã tạo được một cái phần nhụy rồi. Đó, các bạn sẽ thấy nè, cái vòng tròn nhụy nó nhỏ như vậy thôi nha các bạn. Bắt đầu mình sẽ lấy bông hoa, mình sẽ cho cái phần nhụy này vào bông hoa. Thì lúc nãy mình nói các bạn là chừa cái lỗ này rộng rộng tí nè, để mình sẽ đút cái phần nhụy này ngay tại cái vòng tròn mã thuật này các bạn. Đó, nó có cái lỗ hở nè, các bạn sẽ đút cái phần nhụy từ cái lỗ đó lên nè các bạn. Đó, đẩy lên nha.
Rồi mình sẽ cho cái phần vàng vàng nó nằm chính giữa phần nhụy này. Rồi còn cái sợi len màu vàng dư, sợi len màu trắng dư, chúng ta sẽ bắt đầu quấn tạo hình cho cái bông hoa nha. Rồi các bạn sẽ lấy cho mình cái sợi len màu xanh và đưa cái chiều dài của sợi len màu xanh nó bằng với sợi len màu trắng này. Rồi mình giữ hết luôn 4 sợi len nha, 2 sợi vàng, 2 sợi trắng và 1 sợi xanh. Dùng tay giữ hết 4 sợi này cùng với cái đoạn kẽm. Và một tay nữa các bạn sẽ giữ cái sợi len màu xanh và đưa sát cái sợi len màu xanh này vô trong cái phần nhụy luôn. Đó, vô trong cái phần đài của hoa và phần nhụy này sát chặt xuống nha. Rồi mình sẽ giữ một tay giữ sợi len căng và một tay cầm hết những cái đoạn len thừa này. Các bạn sẽ quấn cho mình 3 vòng sát tại cái bông hoa này. Quấn cho mình 3 vòng, vừa quấn và vừa siết chặt nha. Rồi 3 vòng siết chặt rồi thì cái nhụy của mình nó sẽ nằm gọn ở trong cái bông hoa, và khi mình siết á, thì cái bông hoa của mình nó sẽ tự động nó sẽ bo lên như thế này đó. Đó, nó từ cum lại như vậy đó các bạn. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ quấn đều. Đây, các bạn sẽ quấn đều xuống nha, quấn che lại hết các cái sợi len nó đang thừa ra như vậy. Các bạn sẽ quấn hết vào trong cái thân kẽm cho mình luôn, quấn đều hết luôn nha. Đó, quấn chặt, quấn sát đi xuống dưới gần hết cái thân kẽm luôn các bạn. Đó, vuốt cái sợi kẽm và cái sợi len cho bằng để mình quấn cái đoạn này phải thật đẹp nha. Tại vì khi mình bó hoa thì cái đoạn quấn này nó sẽ lồi ra. Các bạn cứ quấn hết cái đoạn kẽm cho mình. Rồi, quấn đều hết tới đoạn gần cuối nha. Cái chiều dài của cái phần mà mình quấn này là khoảng 6 đến 7 cm các bạn ha. Đó, chúng ta quấn có chiều dài như vậy ha. Rồi các bạn sẽ bẻ hai cái kẽm này ra, rồi đưa cái sợi len nó vô hai cái kẽm này, rồi các bạn sẽ xoắn cái kẽm nó lại. Rồi và thế là mình cắt len nha. Khi mình bẻ cái kẽm nó ra rồi mình xoắn cái sợi len và kẽm nó lại á, thì cái sợi len nó sẽ nằm ở giữa hai cái thân kẽm này. Đó, sẽ nằm chắc ở đây luôn, nó không có bị bung nữa. Đó, và cái hoa poppy của mình á, khi mình quấn nhụy vào á thì cái phần nhụy nó sẽ nằm ở giữa như vậy, và cái hoa của mình nó sẽ bum bum như vậy các bạn ha. Đó, 5 cánh hoa nó sẽ ôm lại với nhau, cho nên nó có cái tên gọi là hoa sao nhí là như vậy đó các bạn. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là một cái cành hoa nó sẽ có rất nhiều bông hoa, thì các bạn sẽ chuẩn bị khoảng tầm là 8, 9 hoặc 10 bông hoa. Đó, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình tổng là một cành mình hướng dẫn là 9 bông hoa nha. Đó, 9 bông. Rồi thì các bạn muốn kích cỡ lớn hay kích cỡ nhỏ thì các bạn cứ móc điều chỉnh cái phần xích lên cho mình nha. Đây là những cái cánh nhỏ nè, đây là cánh lớn nè, với cánh mình vừa hướng dẫn là cánh lớn, 2 cánh lớn nè. Đó, rồi còn đây là cái cánh nhỏ nè các bạn ha. Cánh nhỏ thì mình chỉ cần móc lên là 5 mũi móc xích thôi, 5 mũi móc xích nè, rồi chúng ta cua lại đây là 4 mũi đơn. Đó là nó sẽ ra cái cánh nhỏ. Cánh nhỏ là khi mình cho nó nhỏ lên là nó chút xíu như vậy đó các bạn ha. Đó, nó sẽ xê dịch cánh nhỏ với cánh lớn, nó chỉ có 1 mũi móc xích như vậy thôi. Rồi các bạn sẽ móc và làm tương tự như vậy cho mình, tổng cộng là có 9 bông hoa cho một cành hoa ha các bạn. Bắt đầu các bạn chuẩn bị cho mình một đoạn kẽm lúc nãy mình vừa hướng dẫn đó, cắt làm đôi. Rồi tới cái phần móc chiếc lá thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một đoạn len màu xanh để chúng ta móc chiếc lá nha. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình len màu xanh và một đoạn kẽm cắt làm đôi lúc nãy mình vừa hướng dẫn đó các bạn đó. Rồi chúng ta sẽ bắt đầu móc phần chiếc lá nha. Đầu tiên là tạo cho mình một nút thắt trước, siết chặt lại và móc lên cho mình là 20 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 mũi móc xích tất cả các bạn nha. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đưa cái thân kẽm này nẹp vào trong cái chiếc lá nè. Rồi cho một đầu kẽm vào và bắt đầu chúng ta sẽ bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai này cho mình. Đây, một mũi đơn. Rồi
Và nẹp luôn cái đoạn kẽm này đi vào trong mũi đơn nha. Bẻ cái đoạn kẽm này cong lên chút xíu để khi mình móc á, cái đoạn kẽm này nó không có bị trợn nha. Rồi, cái kẽm nó màu trắng đó các bạn hơi khó thấy ha. Đó, cái đoạn kẽm này các bạn sẽ móc liền vào trong cái phần sợi len luôn. Rồi, móc tiếp cho mình ở chân thứ hai cũng là một mũi đơn nữa nha. Rồi, móc liên tiếp như vậy cho mình là 18 mũi đơn ở 18 chân móc nha. Đó. Móc đều như vậy cho đến chân gần cuối rồi các bạn sẽ dừng lại. Đó, móc liên tiếp cho mình là 18 mũi đơn. Đến chân cuối cùng ở góc bên này chừa lại một chân cuối nha các bạn. Rồi, xong 18 mũi đơn ở 18 chân móc rồi. Thì ở cái chân cuối này các bạn sẽ móc vào đây cho mình là 3 mũi đơn nha. Chân cuối cùng cũng là chân đầu tiên của mép bên này. Đó. Rồi, 2 mũi đơn. 1 mũi đơn nữa nha. Đó, 3 mũi đơn. Rồi các bạn sẽ bẻ cái đoạn kẽm này nó đi song song vào cái phần sợi len để chúng ta móc tiếp ở cái phần mép bên trái nha. Thì cua lại mép bên trái, cái chân đầu tiên này nè các bạn móc vào đây 1 mũi đơn. Đó, các bạn sẽ móc đều liên tiếp là 18 mũi đơn ở 18 chân móc cho cái mép bên trái cũng tương tự như vậy luôn các bạn nha. Đó, các bạn sẽ móc mỗi chân móc 1 mũi đơn như vậy cho đến chân cuối cùng. Chân cuối cùng bên này ha, mỗi chân móc 1 đơn như vậy nha. Rồi mình đã móc đến chân cuối cùng là 18 mũi đơn ở 18 chân móc nha. Đó, nó sẽ thẳng hàng đối xứng như mép bên phải như vậy. Rồi đến chân cuối cùng này các bạn sẽ móc cho mình 1 mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi đơn bên mép bên phải này. Đó, các bạn cứ đâm kim vào ngay chân móc đầu tiên của mũi đơn này nha. Kéo lên qua. Rồi, và để cho cái đoạn kẽm này nó khít lại thì chúng ta sẽ vòng cái sợi len này xuống phía dưới hai cái cọng kẽm này và chúng ta quay lên lại nè. Và mình làm lại nha các bạn nha. Vòng xuống dưới rồi quay lên lại và móc cho mình 1 mũi dời. 1 mũi móc xích kéo lên qua các bạn. Sorry các bạn, móc 1 mũi móc xích nha. Kéo lên qua và cắt lên. Rồi, đẩy sợi len ra. Siết chặt. Và bẻ cái đoạn kẽm này cho thẳng ha. Mình chỉnh cho cái chiếc lá này nó bằng, nó đều hết. Cái phần nào chúng ta móc nó còn cộm á, thì các bạn cứ chỉnh cho nó đều hết chiếc lá này. Xong rồi, dùng cái sợi len mà mình vừa cắt đó các bạn sẽ quấn vào trong hai cái đoạn kẽm này cho mình khoảng tầm 5 vòng nha. Rồi chúng ta sẽ kẹp lại và gút nó lại. Hoặc còn một cách nữa là các bạn sẽ bẻ cái kẽm này ra. Rồi, và cho sợi len nó vào hai cái kẽm đó. Rồi, xoắn cái kẽm này lại. Đó, xoắn cái kẽm này lại là cái sợi len này nó nằm ở trong hai cái kẽm này luôn á, nó không có bị bung đó các bạn đó. Khi mình tháo ra nè, nó không có bị bung á, nó nằm trong hai cái kẽm này luôn ha. Rồi, mình cắt cái đoạn chỉ thừa này đi để khi mình tạo hình quấn cành á, nó không có bị cộm cái sợi len, nó khó quấn nha. Đó, các bạn chỉnh cho chiếc lá của mình nó bằng phẳng là chúng ta sẽ bắt đầu quấn tạo hình bông hoa nha các bạn nha. Đó, mình muốn uốn bẻ chiếc lá mình theo kiểu nào cũng được. Đây là một dạng mình quấn cái hoa poppy, nó có chiều dài trên một cành và nó nằm so le nhau. Còn một cái cách để chúng ta quấn cái hoa poppy chùm á, các bạn quấn như là cái hoa lưu ly đó các bạn sẽ tổng là 9 bông hoa. 9 bông hoa như thế này, nó nằm chung trong một cái búp nó nở ra như vậy. Các bạn sẽ cột 9 bông hoa và nẹp cái thân kẽm vào chính giữa 9 bông hoa đó. Rồi các bạn sẽ cột từ 9 bông hoa đó, các bạn cột cái thân kẽm xuống. Đó, thì có hai cách để các bạn cột cái hoa poppy của mình nha. Thì hoa poppy của mình nó có cái kiểu nở là nở chùm giống như hoa lưu ly vậy các bạn. Đó, thì hai cách cột cái kiểu tạo cành nó như vậy nha. Thì mình hướng dẫn cho các bạn là cái cách tạo cành cái kiểu mà nó nằm một trục dài như vậy nè. Nó sẽ so le nhau như vậy để khi mình bó cái bông hoa thì mình phối được rất là nhiều kiểu với nhau chung. Với hoa poppy này các bạn phối với nhiều kiểu khác cũng được. Còn khi các bạn mà bó một bó tròn lên như vậy nè, 9 bông hoa hoặc 10 bông hoa các bạn bó tròn lên và đưa cái thân kẽm vô giữa thì các bạn bó nó sẽ tròn lên như vậy đó. Thì các bạn sẽ phối nó chung với cái cành hoa tròn nó mới đi chung với nhau được. Đó.
Còn cái hoa dài này mà thì mình phối nó dễ hơn. Đó là có 2 cách để mình tạo cái chùm hoa poppy nha các bạn. Rồi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là quấn tạo cành nó nằm trên cùng một cái thân cây này, chín bông hoa nó sẽ tản đều, hoặc là chín bông hoa nó sẽ nở một chùm ra như vậy. Đó thì cái cách trang trí của các bạn là tùy các bạn, gói hoa các bạn trang trí nha. Rồi chúng ta quấn tiếp tới cái cành thứ 9 nha các bạn. Rồi quấn xong 9 bông hoa rồi, các bạn sẽ cho chiếc lá vào. Đó, nó cũng nằm so le các bông hoa còn lại, nó tương tự như vậy nha. Đó, nó cũng sẽ nằm so le chút xíu so với những cái bông hoa. Rồi các bạn sẽ quấn tại cái vị trí chiếc lá này cũng 3 vòng cho mình cho nó chắc nha. Tất cả khi các bạn đưa sợi len và cành hoa hay chiếc lá vào trong cái thân kẽm, các bạn đều quấn vào cho mình là 2 đến 3 vòng, siết chặt lại để cái điểm tiếp xúc này nó chắc, nó không có bị bung ha. Đó là trong cái lưu ý khi mình quấn tạo cành đó các bạn. Rồi các bạn sẽ quấn như vậy cho đến đoạn cuối cho mình luôn nha. Quấn đến đoạn cuối rồi, các bạn sẽ cho một ít keo vào trong cái đoạn cuối của thân kẽm này để chúng ta chốt lên nó không có bị bung ha các bạn. Rồi bắt đầu mình sẽ cắt len tại cái điểm tiếp xúc đó. Các bạn sẽ bóp cho nó chặt keo và cái sợi len này. Đó, chặt và đẹp như vậy nha các bạn. Rồi các bạn sẽ uốn nắn cái phần hoa poppy của mình và cái cành lá nó theo cái ý thích của mình nha. Đây là mình tạo hình của cái cành là 30 cm. Đó, 30 cm thì các bạn sẽ cho cái khoảng cách của các cái hoa của mình nó ngắn như vậy. Rồi còn cái về tạo hình của 40 cm nè. Đây, cành tạo hình 40 cm thì các bạn sẽ cho khoảng cách của các bông hoa nó sẽ có chiều dài là 2 cm đó các bạn. Đó, khoảng cách 2 cm 2 cm nè đó. Rồi, thì các bạn tùy chọn cái thân kẽm của mình có chiều dài là 40 hay 30 để các bạn tản đều 9 bông hoa và chiếc lá nó sẽ nằm đều trên cái thân kẽm của mình nha. Đây, thân kẽm 30 thì mình sẽ tản đều nó ra cái diện tích nó, vị trí nó ngắn hơn cành 40. Đó, mình đã hướng dẫn cho các bạn móc xong cành hoa poppy hay còn gọi là hoa sao nhái rất là dễ móc các bạn ha. Nếu các bạn thấy video này hay, nhớ cho Liệu xin một like với nha, và để lại bình luận bên dưới. Nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ đó, Liệu sẽ hướng dẫn để các bạn hoàn thành cái mẫu hoa poppy cưng cưng này nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nha. See you.